Thưa quý vị các bạn, đây là video quấn mới động cơ điện một chiều số 8. Xin chia sẻ với quý vị các bạn cách gài chân bộ dây quấn xếp vào cổ góc điện. Như các bạn đang xem đấy, đây là cái dấu ở trên cổ góc, rồi đánh trước khi tháo ra. Và cái chân 5 cái chân này của bộ dây quấn xếp ấy, đây quấn xếp nó phía trên ấy. Và ta gài vào chỗ đấy, vào cái điểm đánh dấu 1, 2, 3, 4, 5 đấy, 5 cái chấm đấy. Đây là dây quấn xếp trên. Còn phía bên tay phải 5 cái dấu vạch dọc đấy, bên tay phải này là dây cạnh dưới của dây quấn xếp, và xếp dưới sẽ hạ vào đấy. Và bây giờ tôi sẽ bắt đầu tiến hành để gài chân các cái đầu dây của dây quấn xếp này vào các cái tai phía góc. Các bạn xem tôi gài nhé. Đấy. Mỗi dây dấu cạnh xếp thứ hai phía trên ấy, nó là của pin mỗi dây đầu tiên trong toàn bộ dây. Và trước khi tháo ra và lấy dấu như thế, bây giờ ta hạ vào, gài vào, ta hạ theo dấu. 5 cái chân đã được gài vào đó. Và giữa lớp xếp trên và xếp dưới là có cái nót cái điện hoàn nhìn dưới trong cái đầu, cái nót cái điện mica đen ở trong, hai đầu là nó hết vào trong rãnh nốt cả. Gài chân này nó rất là đơn giản, chỉ dùng kìm búa vào cái đóng chân nan, gọi cái đóng chân nan rồi, đấy, rồi nó xuống. Đấy. Đóng nhẹ nhàng xuống, nó không có gì khó cả. Và khi ta cho gài chân nan vào, gài sao để cho nó vừa bằng cái mặt đầu của cái cổ góc phía ngoài này, không để nó dài quá, phải ngắn quá thì ta phải kéo nó ra, nó dài nó đóng nó vào. Và khi gài xong thì dùng cái đánh, gọi là đánh bối dây đấy, đánh nó dồn nó vào cho thật là vuông vắn. Đấy, cái bối dây đầu tiên gài là tôi đánh dấu sẵn từ trước, hạ theo dấu. Hạ tiếp theo bối thứ hai, cách hạ vào cũng giống như cái bối dây trước, cho từng nan một, dùng kìm gài nó vào. Đấy. Cái là cái bộ dây này rất là mềm, dầu của tây rất là mềm, cho vào nó cũng không vất vả lắm. Và khi dùng kìm ta bẻ, ta uốn nó vào đúng khe đó và gài nó xuống. Và khi gài là lưu ý là khi gài đến đâu ta dồn khối dây và cái cạnh của chân nan nó sát vào nhau để nó không chiếm chỗ của mỗi dây sau. Và khi hạ hết tất cả tổng thể 46 bối thì nó còn có chỗ nó vào bối dây cuối cùng không được vướng. Lý do đó là khi mà ghép ấy là phải dồn, phải nén và phải chỉnh nó đều. Các bạn thấy, dùng kìm bẻ hết. Đây là gài chân của chân lớp trên của dây quấn xếp, và tính theo lớp thì nó là lớp thứ 3 từ dưới lên. Trông mới đầu mình chưa gài hết thì trông nó rối rắm, khi nó cứ gài dần từng lớp một nó phải gọn, và nó đâu hết đấy, trông nó cũng gọn dần và dễ làm, chứ không phải là ghê gớm và vất vả khó khăn lắm. Thì đòi hỏi người thợ làm là cẩn thận và làm việc cái động tác uốn bẻ rồi đóng nó thật là chuẩn, không gây biến dạng mỗi dây được. Các bạn thấy vào chân nào đều phải dồn hết. Đấy, cái nào nó dài đóng nó vào, lại dồn vào. Đấy, tất cả các động tác của các bối dây sau dây trước đều giống nhau hết. Khi nào mà anh cứ làm theo tuần tự như thế thì chẳng có gì là ghê gớm cả.
càng hạ lên trên thì nó lại càng dễ dần. Thế dùng cái đóng chân nan thôi, dồn lại còn đây này, dồn cổ góp đấy, dồn tay cổ góp và dồn lại thì mới có chỗ thôi, nó không bị vướng. Trông thế thôi, nếu anh không dồn thì đi vào chân nan này nó không, rất là khó khăn và nó bị xiên cái tay góp đi. Cái người thợ khi nào là lưu ý anh phải dồn sao để cho cái tay góp nó thẳng theo phương thẳng đứng, và các cái phiến góp nó không, tay ấy, nó không bị cong vênh, không bị vặn vẹo, thì mới đảm bảo kỹ thuật như về hình thức cũng như là về chất lượng. Hỏi anh làm anh không được nóng ruột, làm đến đâu được đến đó, cứ tuần tự cái một. Các bạn cứ để ý cách tôi vào này. Thế thì chưa làm bao giờ nhìn thì có vẻ là thế nhiều thì ngại, nhưng mà khi làm rồi thì biết là cứ lần lượt theo thứ tự thì đâu vào đấy hết. Và một điều nữa là các cái mũi băng ở chân nan ấy, giáp với tuyến góp ấy, nó phải vừa xít lên cái tay góp. Nếu bị hụt là anh phải nót, phải băng lại thêm nó vào và không được phép để nó hụt chỗ đó. Cái hụt chỗ đó tức là hở đó là cái điện hai vòng dây, hai phiến góp nó sẽ chạm nhau. Nếu quá trình hàn không tốt nữa, anh kém nữa thì chắc chắn nó sẽ dễ xảy ra bị chạm chập. Khi anh đồng gài cái chân nan vào cổ góp này, anh phải để ý cả các cái yếu tố đó nữa, xem là cách điện, cái nào hụt thì tăng cường. Đấy, hạ phải dồn lại đấy. Cái nào phải dồn, cái nào phải dồn, giãn nó ra đấy, cho thanh sắt đánh này, đánh thì nó dồn cái tay góp nó ép sát vào nhau và nó thẳng đứng. Còn những cái chỗ nó vướng mà không, nó xiên nó kẹp vào nhau, phải dùng cái mũi dao mỏng để nách nó ra. Tất cả phiến góp có 230 phiến, và đầu dây có 230 đầu dây, cái mỗi lớp bảo đảm 230 vòng. Là mỗi một lớp mà đều có 230 đầu dây. Đấy. Và từ dưới lên trên là đúng 4 lớp chân gài như này. Đây là đang lớp thứ 3. Bắt buộc anh phải dồn nó vào, nó có chỗ, không dồn không làm phẳng phiu thì rất không vào được. Đấy. Trình đồng gài phải bẻ nó vào theo nếp. Các bạn để ý xem, tất cả các động tác không khác gì nhau, cái trước cái sau giống nhau y hệt. Nó vỗ xuống đều, dùng cái đóng chân nan đóng xuống. Cái động tác nào cũng thế. Mục tiêu của việc cài cái chân nan này vào cổ góp là bảo đảm là vào được hết các cái mũi ghép phải phẳng và không tuyệt đối cống không được để chạm chập. Đấy. Chạm chập thì coi như là không thành công, coi như hỏng phải làm lại. Và tôi quay gần vào xem cái nút gài chân đấy, bạn nhìn đấy, gài từng chân một. Các bạn để ý xem các cái mối băng ở giáp với cổ góp là vừa xít. Tất cả các cái cung đoạn nó phải ăn ý với nhau hết và nó phải khớp với nhau. Anh băng cũng đúng và anh gài vào đúng, một cái hàn cũng đúng mới được. Đấy.
dồn nó vào. Cái này không được nóng vội, còn người thợ làm nó cứ phải niệm đạo, không được hấp tấp, phải dồn tay, tay dồn lên. Và để ý cái tay rất thẳng. Đấy. Nếu mà nó xiên đi thì là không thành công, chất lượng kém. Bảo đảm khi dồn cái chân nam xuống một cái tay gót vẫn thẳng song song, và tay đạo như tay nào. Dồn từng khe mà. Chân nào nó ngắn đó thì ta tìm cách là dồn nó ra, chân nào dài này đóng nó lại, nó vào để cho bằng mặt phẳng với cái mặt đầu phía góp. Đấy, phải dồn tay phía góp. Hầu như khi mà gài hết một mũi dây 5 chân đều phải dồn hết, không dồn là không vào mũi sau. Và bây giờ còn khoảng 2 mũi dây cuối cùng thôi các bạn nhé. Toàn bộ cái lớp xếp trên đấy là đã gài hết, gần hết, còn 2 mũi dây đấy. Các bạn xem tôi gài 2 mũi cuối cùng rồi. Đã đi hết một vòng mà đến đây là mũi dây cuối cùng. Khi mà gài hết 2 mũi dây này thì là toàn bộ bộ dây cốt xếp là nối khép kín theo mạch vòng khép kín. Tức là 2 bộ dây cuốn sóng nằm ngoài thì chưa khép kín, bộ dây cuốn xếp nằm trong thì đã khép kín. Đấy, nếu như anh gài hết 2 cái dây này gọi là mạch vòng khép kín. Chỉ còn một mối dây nữa thôi, nhưng mà càng về cuối thì càng phải thận trọng, vì về cuối khoảng cách nó xít lại. Đấy, phải dồn tí một lách nó ra đấy. Quá trình vệ sinh của góp tốt nên là khi gà chân này vào nó cũng thuận lợi hơn, là vì anh làm sạch. Thì khi xuống cổ góp nó song song, nó không bị xiên, tay góp nó không bị xiên nên là nó vào nó dễ. Xiên nó biến dạng này vào khó vào lắm. Đây còn 5 chân cuối cùng nữa, một mũi dây nữa xong. Bây giờ phải dồn, đấy, dồn ác nó mới ra rồi. Bạn xem chỉ có 2 mũi dây, tức là 10 cái đầu chân nam, nhưng mà nào không phải cũng khá lâu đấy. Bây tôi quay rút ngắn, chứ còn quá trình gài này cũng phải mất đến khoảng 3 tiếng, 3-4 tiếng mới gài hết một lớp. Hơi làm vội cổ thả nhanh thì tay góc nó bị xiên biến dạng, đầu dây chân nam nó bị cũng bị quăn queo, nên nó vào nó khó, vào đồng thời là dễ gây chạm chập, nên bắt buộc anh phải làm cẩn thận. Đôi dây cuối cùng nó cái khoảng cách nó còn lại rất xít, phải dồn vào ăn đâu vào lách nó đi. 4 chân nữa thôi. Còn 3 chân nữa, khoảng cách rất nhỏ, nó phải là dùng cái cồn nó ra hai bên. Còn 2 chân nữa. Giờ còn lại còn khe hở rất là nhỏ, có thấy không? Đấy, nếu mình không dồn từ trước thì khi cuối cùng mình không thể vào được. Đấy, chính vì lý do là chúng ta dùng, chúng ta phải dồn, phải nén. Mũi dây trước là vì thế. Rồi, sắp hoàn thành lớp thứ 3 rồi.
sau khi mà khép kín hết cái mạch vòng của một dây con xếp này ấy, thì người ta bắt buộc phải thử. Trước đây trước khi gài đã thử đèn rồi, khi thử thành một mạch vòng thì vẫn bắt buộc phải thử xem cái trong cái mạch nó bị chập không, thì có cách thử riêng, đó là dùng cái phương pháp ra thử cả bằng Garonia. Thì một lát nữa các bạn sẽ thấy. Cái là làm cái vùng nó đổ vào hết. Đấy. Cái mũi dây trước đánh dấu trắng trắng vậy đầu tiên ấy, bảo làm cái dấu của nó vào đúng dấu. Làm sửa chữa này thì mình tháo ra thế nào mình cho vào như vậy, gọi là mực hệt. Nhưng mà quá trình mực hệt anh không có cách nhớ khoa học rồi, anh dễ bị quên, lấy dấu thì phải lấy theo quy luật và hoàn toàn tuyệt đối tin tưởng và tuân thủ là phải đánh dấu. Anh không đánh dấu là sẽ dễ bị sai, dễ bị hỏng lắm. Thế toàn bộ cái bộ dây con xếp đã được gài vào thành mạch vòng khép kín. Các 3 lớp của bộ dây hỗn hợp đã được gài. Thế bây giờ tiếp theo cái quá trình này người ta sẽ thử kiểm tra thử chập cái bộ dây con xếp này của tổ máy. Đây. Cái thử rất đơn giản thôi, tức là dùng cái Garonia. Các bạn thấy đây là cái Garonia, ta úp Garonia vào thân của cái phản ứng này, nó cắm điện, cấp điện cho nó, thì nó nào cái biến thế một nửa biến thế, cái cấp điện nó tạo thành cảm ứng sang cái phần ứng kia. Nếu bối dây nào bị chập thì nó tạo thành dòng điện khép kín trong đó, thì nó tạo thành cái lực từ nó hút cái thanh sắt này, cái cưa sắt đầu tiên này. Đấy, rất đơn giản thôi, thế là nguyên lý theo định luật cảm ứng điện từ. Tôi đang thử chập ấy. Dùng cái này bạn dùng thử chập bằng Garonia. Bắt buộc khi hạ hết một lớp khép kín mạch vòng ta phải thử. Và còn một mạch vòng tiếp theo sau nữa là mạch vòng trên là một dây cứng sóng, thì video sau đấy chia sẻ với quý vị các bạn. Toàn bộ cái bộ dây con xếp đã được thử chập an toàn đấy, nó không hít đấy, thế là đạt yêu cầu. Và bây giờ quá trình thử chập đã xong. Tất cả cái khâu gài chân nam lớp thứ 3 này vào cái phản ứng này đã hoàn chỉnh. Tôi giới thiệu quý vị các bạn. Kính thưa quý vị các bạn, tôi chia sẻ với quý vị các bạn là toàn bộ cái hình ảnh gài chân nam lớp thứ 3, tức là bộ dây con xếp lớp trên vào phía cổ góp đã hoàn chỉnh và thử chập. Rất mong quý vị và các bạn ủng hộ kênh bằng cách đăng ký kênh, like, chia sẻ cũng như là set ra kênh của tôi được ngày tốt hơn. Xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào video tiếp theo. Và quý vị và các bạn cũng đừng quên xem video tiếp theo quấn mới động cơ điện một chiều số 9 để hiểu thêm một cách chi tiết và hoàn chỉnh tổng thể quá trình quấn mới động cơ điện một chiều này.